Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức mà mình làm bánh da lợn nè. Da lợn lá dứa, sữa dừa, vừa ngon vừa thơm nè, dẻo dai và mềm. Đặc biệt cái công thức này thì mình để sang ngày bánh ăn vẫn mềm dẻo luôn, không có hề bị khô cứng. Mà mình cho vào trong ngăn mát tủ lạnh ăn vẫn ngon luôn á. Hoàn toàn không có cần hấp lại luôn. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng thực hiện luôn ha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị nguyên liệu. Thì đây là đậu xanh nè. Đậu xanh này là mình đã hấp chín. Mình dùng 100g đậu xanh ngâm nước cho nở mềm, hấp hoặc là mình nấu cho nó chín mềm là được. Bên đây là mình có 200g bột năng hay còn gọi là bột mì tinh và 30g bột nếp. Thì mình lường bằng 3 cái muỗng canh lưng, 150g đường tương đương nửa chén, chút muối, 400ml nước cốt dừa nha. Đậu xanh sau khi đã chín mềm thì mình cho hết vô trong cõi. Các bạn sẽ cho cái lượng nước cốt dừa vô cho nó vừa đủ xay thôi. Xay cái phần đậu này cho nó mịn. Cái lượng còn lại thì chút nữa mình sẽ pha vào trong bột, không có cần phải cho vào hết. Rồi xay cho nó mịn nha. Sau khi đậu xanh đã xay xong, các bạn sẽ cho hết vô trong thau. Rồi bắt đầu mình trộn bột luôn. Mình sẽ cho lần lượt bột vô nè. Bột năng, bột nếp, đường, tiếp theo là muối, bánh nó sẽ đậm đà hơn. Nước cốt dừa còn lại mình sẽ cho vào hết luôn ha, rồi các bạn trộn lên. Thì đây là cái lớp bột của đậu xanh, cho nên là mình dùng nước cốt dừa cho nó thật là béo, để nó sẽ hòa lại với cái vị của lá dứa nó ngon hơn. Mình trộn thật đều. Bột sẽ có thời gian nghỉ thì bánh nó mới ngon, ít nhất cũng phải là nửa tiếng đồng hồ nha. Rồi để một bên. Đây là cái bột lá dứa thì mình xay 600ml nước lá dứa nè, từ 60g lá dứa tươi. Bột năng thì mình cũng dùng ở đây là 200g. 70g bột gạo nha, loại nào cũng được hết trơn. Bên đây là 30g bột nếp, thì gạo và nếp là mình dùng 100g là tương đương 10 muỗng. Chút muối. Đường thì mình dùng cái lượng này là 200g. Rồi sẽ cho bột vô nè. 7 muỗng bột gạo, 3 muỗng bột nếp cùng với 20 muỗng bột năng, thêm muối cho bánh đậm đà. Lượng đường thì tùy thích nha, có thể giảm nếu mà ăn ít ngọt hơn. Nước lá dứa mình cũng cho vô hết luôn. Nước lá dứa này mình xay xong rồi cái mình để vào ngăn mát tủ lạnh một đêm màu nó sẽ đẹp hơn Rồi bây giờ các bạn trộn đều phần bột lên. Cái thau bột của nước lá dứa thì mình không có dùng nước cốt dừa, tại vì hồi nãy mình đã dùng nước cốt dừa đặc cho cái phần bột màu trắng của đậu xanh này. Đây là 2 thau bột mình đã làm xong. Sau khi mà để nửa tiếng thì bây giờ các bạn khuấy đều bột lên nha, cho nó đừng có bị lắng Rồi mình sẽ chắc qua bên cái ca này cho nó có cái mỏ nhọn nè, một chút nữa mình cho vào trong cái khuôn mình hấp cho nó dễ. Bánh này thì mình sẽ dùng khuôn 24cm quét sơn lớp dầu. Hấp nóng khuôn. Nước cũng sôi lên này. Các bạn sẽ cho trước là cái lớp lá dứa nha. Mỗi một lớp thì mình dùng từ 150 cho đến 200ml nước bột Rồi đậy nắp lại, mình sẽ hấp lửa lớn 5 phút. Đúng 5 phút với cái lớp đầu tiên. Các bạn thấy nó trong rồi nè ha. Bây giờ mình sẽ sắn vài đường để giúp cho hai lớp nó kết dính với nhau nó không có bị bung. Lớp màu trắng cũng tương tự. Mình cũng hấp tiếp 5 phút cho nó chín. Khi thấy mà cái lớp nó vừa trong, nó vừa đặc nhẹ thì mình cho tiếp cái lớp khác nha. Nếu mà hấp lâu quá cái bánh nó sẽ bị tách lớp. Nó xuất hiện lên, nó nở phình lên là nó tách lớp liền Mình cũng hấp tiếp 5 phút cho mỗi một lớp. Rồi tiếp tục mình sẽ đổ tiếp cái lớp lá dứa nha. Mình có phủ khăn ở trên cái nắp cho hơi nước nó đừng có rớt xuống bánh, làm cho bánh của mình nó bị nhão mềm. Cũng đậy lại. Và lớp cuối cùng thì các bạn sẽ hấp 15 phút, nó sẽ chín hẳn luôn. Lớp cuối hấp 15 phút là nó chín
Lấy bánh ra và chờ cho nó nguội, cũng khoảng 1 cho đến 2 tiếng á, các bạn ngâm ở trong cái thau nước á, cho nó nhanh nguội nha. Bánh nguội á, thì mình mới lấy ra khỏi khuôn dễ dàng, không thôi là nó dễ dính khuôn lắm, lấy ra nó không có đẹp á. Khuôn bánh mình đã lấy ra nè, các bạn nhìn thấy ngon ha. Bánh có độ dẻo dai và mềm, cầm lên á, cảm giác rất là thích luôn. Và sẽ cắt bánh ra, có thể dùng cây dao nhựa hoặc là mình dùng cây dao mình bọc cái bọc lại á, để cắt ra nó không có bị dính. Cũng có thể thoa dầu. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ. Khuôn bánh này á, mình làm cũng lớn, nếu mà cắt ra miếng nhỏ nhiều lắm. Nếu mà các bạn làm bán á, thì mình cắt ra miếng nhỏ nhỏ cho nó đều nhau, để mình bán cho nó bằng một giá. Còn khi ăn á, thì mình muốn cắt làm sao tùy thích à. Những cái lát bánh rất là hấp dẫn luôn. Các lớp á, thì nó đều nhau nè, cầm lên có độ dẻo dai và có độ mềm mềm, chứ nó không có bị khô cứng đâu. Thường mà một miếng mà cắt nhỏ nhỏ xéo xéo vậy nè khoảng 3.000 á. Còn nếu mà tùy theo chỗ nữa, mình đổ cái khuôn lớn thì mình sẽ cắt ra. Còn các bạn thích đổ những cái khuôn nhỏ nhỏ cũng được luôn. Mình đổ nó hơi cực một chút ra khuôn nhỏ thì cái bánh nó sẽ đẹp hơn. Bánh này có thể thêm chút xíu mè rang hoặc là không cũng được. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái món bánh da lợn, một món bánh truyền thống đơn giản của người miền Tây. Vừa dân dã này ha, mà vừa ngon nữa. Chỉ cần kết hợp đậu xanh, lá dứa cùng với bột. Mình cho thêm bột nếp sẽ giúp cho bánh của mình để nguội nó không hề bị cứng, mà lớp bột nó dẻo mềm, mình để tủ lạnh vẫn ngon luôn á, không có cần phải hấp lại. Ngon lắm. Tách lớp cũng dễ dàng nè ha, mà các lớp không có tự bung. Độ ngọt á, thì mình thấy đậm đà. Nếu mà bạn nào thích ít ngọt hơn á, thì giảm đường lại một chút. Nhưng mà nếu mà lạc quá cũng không ngon nữa. Đó, cái thớ bánh nhìn ngon nè ha. Cái lớp á, mình không có đổ dày quá đâu. Đổ dày quá nhìn nó không có đẹp. Mà các bạn đổ mỏng quá thì cái lớp mình thấy nó không có được bắt mắt á. Nó vừa thôi à. Dẻo, dai và có độ mềm. Nước cốt dừa mình cho vào trong này rất là béo, hòa cùng với đậu xanh nữa, cho nên là cái lớp màu trắng á, ăn rất là ngon luôn. Còn cái lớp màu xanh á, thì nó thơm mùi lá dứa và cái màu cũng đẹp nữa. Mình cho vào ngăn mát tủ lạnh á, thì mình ăn được khoảng 3 ngày nha. Đến đây á, thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh hoàn toàn miễn phí, ủng hộ kênh mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video ngày mai.